Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 3, sau khi liên tiếp đánh bại hai tinh anh của hàng nhạc phái, Chu Bằng liền phóng ra công kích xé tan màn chắn che chở khán đài. Cũng vì vậy, cha mẹ Vương Lâm đã gặp phải nguy hiểm. Thế nhưng, cũng đúng vào thời khắc ấy, Vương Lâm đã xuất hiện. Ngưng khí thành hình, anh ấy liềm phá tan toàn bộ mũi kiếm của Chu Bằng. Sau đó, khi khói bụi qua đi, Vương Lâm chậm rãi xuất hiện tiến về phía trước. Thấy vậy, tất cả mọi người ở xung quanh nơi này không khỏi kinh ngạc. Nhìn tên nhóc đang tiến lên, Chu Bằng lạnh nhạt nói: "Thế nào, người muốn lên?" Nghe vậy, Vương Lâm vẫn không nói gì, lẳng lặng tiến tới. Ở phía đối diện, Chu Bằng hừ lạnh, ngay lập tức hắn ta khẽ động. Nhất thời, ảnh kiếm đã liền hiện ra phóng thẳng về phía trước Vương Lâm. Đối diện với nó, Vương Lâm cũng ngay lập tức hành động. Phóng ra dẫn lực thuật, những đạo ánh sáng trên tay Vương Lâm liền hóa thành sợi dây rắn chắc, cuốn lấy toàn bộ ảnh kiếm của Chu Bằng. Sau đó, gầm lên hét lớn, Vương Lâm liền quăng mạnh nó thẳng về phía Chu Bằng. Thấy vậy, Chu Bằng giật mình, lập tức huyễn hóa ra một chiếc khiên để chống đỡ. Trong khoảnh khắc va chạm, mũi kiếm lao như tên, liền bắn xuyên qua chiếc khiên kia, khiến nó nổ tung, thân hình Chu Bằng liền bị chấn bay. Lúc này, nằm sóng xoài dưới mặt đất, Chu Bằng hắn ta không tin được là mình lại thua tên kia, bởi vậy trên nét mặt hiện rõ sự phẫn nộ. Còn trên khán đài, tất cả mọi người không khỏi kinh ngạc, vui nhất là cha mẹ Vương Lâm, chứng kiến con mình đánh bại đối thủ, họ rất vui sướng. Thế nhưng, chứng kiến Vương Lâm thi triển ra công pháp vừa rồi, ở trên đài cao, một cuộc khẩu chiến giữa những người đứng đầu đã liền diễn ra. Và sau một hồi võ mồm, Âu Dương chân nhân không nhịn được, đã liền động thủ, nhất thời một hư ảnh chân thân khổng lồ đã liền xuất hiện. Thế vậy, Hoàng Long chân nhân của hàng đạo phái cũng liền động thân, ngay lập tức một tấm màn chắn cũng liền bao trùm nơi này. Còn trên bầu trời, chỉ trong phút chốc, hư ảnh khổng lồ kia đã liền giáng một đòn mạnh mẽ, nhằm thẳng về phía màn chắn kia, làm nơi đây rung động. Thế vậy, hai tên đi cùng Âu Dương chân nhân cũng động thân. Ngay lập tức, họ liền hợp sức cùng với hư ảnh khổng lồ kia đánh tới. Thế vậy, toàn bộ tinh anh của hàng đạo phái ngay lập tức hợp lực gia cố lớp màn chắn bảo vệ kia, khiến công kích trên đầu gần như vô dụng. Chưa hết, ngay khi chúng đệ tử hợp lực, ở trên trời cao, Hoàng Long chân nhân rất nhanh đã huyễn hóa, nhất thời một cây cự kiếm khổng lồ xuất hiện. Ngay lập tức, ông liền điều khiển cự kiếm phóng lên kéo theo con rồng khổng lồ lao thẳng về phía trước giao chiến. Trong khoảnh khắc cự kiếm cùng cục đá khổng lồ va chạm, một vụ nổ ầm ầm cũng liền bạo phát, làm đất đá nơi đây như nổ tung. Từ trong khói bụi, đột nhiên xuất hiện một vị nguyên lão mờ ảo hiện ra. Sau đó, ông liền đứng ra hóa giải cuộc đại chiến lần này. Bởi vậy, hai bên liền kết thúc cuộc xung đột bất ngờ này, nhanh chóng tập hợp lại, người của Huyền Đạo Tông cũng liền rời đi. Còn Vương Lâm, sau trận chiến này, anh ấy cũng liền trở thành tâm điểm của sự chú ý, vô số câu hỏi cũng được đặt ra. Thời gian qua đi, ở tại bên trong một căn phòng nhỏ, Vương Lâm rất nhanh đã xuất hiện ở tại phòng của Tôn Đại Trụ. Lúc này, thấy Vương Lâm biểu hiện rất tốt, Tôn Đại Trụ cũng hết lời khen ngợi. Sau đó, xốc một chén trà, hắn liền đưa cho Vương Lâm uống. Thấy vậy, Vương Lâm biết trong trà có độc nên đã từ chối. Thế nhưng, cái lão gia hỏa kia vẫn ép anh ấy phải uống chén trà đó. Bởi vậy, giật chén trà ra, Vương Lâm liền hất nó đi. Chứng kiến chuyện này, Tôn Đại Trụ tức giận. Ngay lập tức, hắn ta liền định ra tay với Vương Lâm. Thế nhưng, Vương Lâm đã động thủ trước. Ngay lập tức tung ra sát chiêu, anh ấy liền kết thúc sinh mệnh của Tôn Đại Trụ, khiến hắn ra đi mãi mãi. Thế nhưng, cũng vì một đòn kết liễu Tôn Đại Trụ, một luồng năng lượng khổng lồ đã bạo phát, làm một tên ở bên ngoài kia bất ngờ cảm nhận được. Ngay lập tức, khí tức mạnh mẽ đã làm cho hắn ta bất ngờ. Còn Vương Lâm, nhìn cái xác kia, anh ấy vô cùng lạnh lùng. Đây là lần đầu tiên xuống tay, Vương Lâm có chút lạ lẫm. Tuy nhiên, nhanh chóng tỉnh táo lại, anh ấy liền đi ra bên ngoài. Tên theo gương mặt hiện đầy sát ý cùng mái tóc tung bay theo gió, Vương Lâm đột nhiên trở thành một con người rất khác. Sau một hồi, thân thể anh ấy đột nhiên bay lên không trung, một luồng năng lượng bất chợt bạo phát, làm ánh sáng phóng thẳng trời cao. Dường như Vương Lâm đang bước vào con đường đầy sát ý. Và liệu rằng tiếp theo anh ấy sẽ gặp chuyện gì? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé! Đến đây thì hết tập 4 tinh nghịch. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.